Trong video này mình cài phần mềm Photoshop cho chiếc MacBook cho một bạn từ xa. Thì trước hết mình sẽ xem thông tin về chiếc MacBook của anh bạn này. Thì đây là chiếc MacBook cài Monterey phiên bản 12.6.8, có bộ nhớ 8GB và đây là chip Intel Core i5 lõi kép, có card đồ họa Intel HD Graphics 6000. Và đây là MacBook Air 13 inch đời 2017. Đầu tiên mình sẽ xác định về đời máy và cũng như hệ điều hành macOS, thì mình sẽ lựa chọn cho bản Photoshop phù hợp. Và với cái cấu hình máy như thế này thì mình sẽ cài Photoshop 2023 version 24.5 mới nhất. Nó tương thích với macOS Monterey cũng như là chip Intel. Quá trình cài đặt thì không được phép chia sẻ các cái file crack cũng như là quá trình active, thì rất là mong các bạn thông cảm. Và trong khi các bạn theo dõi quá trình cài đặt mà các bạn cần phần mềm nào cho MacBook cũng như là Windows, thì các bạn hãy liên hệ với mình qua số Zalo để ở trong mô tả. Mình sẽ lựa chọn cài đặt cho các bạn tất cả các phần mềm Word, Excel, PowerPoint, phần mềm Office văn phòng, phần mềm đồ họa như là Corel, Photoshop, Illustrator, vân vân. Tất cả các phần mềm mà mình chia sẻ cài đặt thì đều được active sử dụng vĩnh viễn, các bạn yên tâm. Quá trình cài đặt Photoshop version 24.5 này thì diễn ra cũng nhanh thôi, thì các bước thì mình cũng sẽ tua nhanh. Điều quan trọng nếu như mà các bạn cài các phần mềm thì các bạn cần cài đặt cho mình hai cái phần mềm, một là AnyDesk hoặc là TeamViewer, thì mình sẽ kết nối cài đặt từ xa. Như vậy quá trình cài đặt Photoshop đã xong thì bây giờ mình vào cái mục ứng dụng và mình đưa cái ứng dụng đó ra ngoài màn hình desktop và kéo xuống thanh dock để các bạn tiện sử dụng. Ok, như vậy là Photoshop 2023 version mới nhất đã cài đặt thành công trên MacBook Air chip Intel. Đó, như vậy đây mình sẽ tạo một cái file mới, và quá trình cài đặt xong thì Photoshop này đã sử dụng được. Đây là thông tin về Photoshop 24.5.0.